Hello, xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với Bảo Châu Channel Kids. Ngày hôm nay đâu rồi ta? Hôm nay mình sẽ giới thiệu một số em squishy anh nhà mình. Rất là nhiều luôn. Không, ý là chỉ có 3 em và một emoji. Rồi, và em squishy đầu tiên là một em ếch. Em squishy ếch nha. Có bách từ trên luôn nha. Bé nào có bách từ trên hết. Wow, rất sợ lâu. Mình sẽ để xuống đây và mình sẽ bóc thử nha. Nó là chậm tăng luôn. Wow, thơm mùi dâu tây. Cái này thơm mùi dâu tây nha mọi người. Đây là một bé ếch nè. Chậm tăng vô cùng đúng không? Wow, chưa hề bị sốt sét gì luôn. Rất là mềm luôn nha. Chậm tăng kinh khủng luôn. Đây là một em squishy ếch nha. Tình như mấy cái xanh xanh viền này đằng sau đây. Mấy cái em xanh xanh viền này như là tóc á. Tóc của con ếch, đây là ếch gái. Rất là mềm luôn. Thơm, rất thơm mùi dâu tây. Anh mua cái bé này luôn là 100 mấy. Có thể là thế. Trời ơi, nó sướng đâu á. Sáng anh mình ở trên Hà Nội á, mua bé này trên Hà Nội nha các bạn. Ở Hà Nội có rất nhiều shop squishy đẹp, cho nên là mà bé ếch này hình như là các shop chưa nhập về đúng không? Nếu mà đây này, bé ếch này cực kỳ chậm tăng nha. Hy vọng là các shop bán squishy thì hãy xem video này để biết cái mẫu này nhá. Mẫu này rất là chậm tăng và có thể rất nhiều người mua. Giá chỉ 100 mấy thôi. Ui, rơi luôn. Chắc tại cái bao bì á. Bao bì nó kiểu là cái dính nó không được chắc chắn nha. Cái bao bì này màu vàng rất là dễ thương luôn. Đấy. Các shop hãy nhanh tay mua bé này nhá. Nhập về để bán hàng có thể khá là lãi. Bởi vì nó rất là rẻ. Tiếp theo anh mình có mua cho mình một bé răng. Đây một bé răng. Bé này ở đằng sau của chữ do not eat, đó là không ăn được. Không ăn được nha. Đây là một cái răng rất là to, nó to bằng cỡ bàn tay luôn ý. Chứ không phải là mấy cái răng như nhập ở bên shop đâu. Như ở các shop mình thấy là cái răng này nó khá là nhỏ. Còn răng này nó rất là dày và to. Mình sẽ bóp thử. Wow, chậm tăng hơn cả bé ếch luôn ý. Bé này thì hình như là chỉ có 65.000 hoặc là 55. 65.000 hoặc 55. Wow, thơm một cái mùi bánh gato rất là dễ chịu. Phải nói bé này rất là dễ thương. Ở đấy hết màu xanh rồi cho nên là anh mình không có mua được loại màu xanh nha. Đây, rất là đẹp, to nha. Nó to hơn các shop khác. Ủa, camera nó sao kỳ quá. Mình sẽ bỏ. Đấy, super sterilizing nha. Đấy, các bạn thấy chưa? Super sterilizing đúng không? Rất là chậm tăng mà mình không thể nào biết được. Rất là chậm tăng nha. Rồi chưa tăng lên. Tăng rồi. Xin chưa? Mình sẽ cho lại bọc. Bé này cũng rất là rạch nha. Và tiếp theo, phần mà mình mong đợi nhất đó chính là giới thiệu squishy khổng lồ. Đây. Ta
to chưa mọi người ơi. Đây là một bé kem ốc Quế, rất là dễ thương nha. Có hai lớp kem. Trời, nó to bằng cái mặt luôn. To bằng cái mặt luôn. À, mà cái squishy này nó to bằng bàn tay mình nữa. Đây. Đó. Bé kem này thì cực kỳ là đẹp. Mới ngửi cái bao bì thôi mà mình đã thấy mùi thơm của bé kem này rồi. Bao bì này. Ôi chẳng nhẽ mình để ngược hả? Đây, hình cái kem như thế này. Ơ, cái này là đảo lộn. À không, đúng rồi. Bây giờ thì mình sẽ bóp từ ở bên ngoài nha. Không chậm tăng lắm. Nó to nhưng mà nó không có chậm tăng. Nó không có chậm tăng của mấy bé này đâu. Hơi thất vọng. Không chậm tăng lắm. Mình sẽ mở ra thử. Cái mùi này là mùi Việt Quất. Nó hắc lắm, mình không thích cái mùi này. Nó hắc ghê luôn á. Mình không thích mùi này lắm ha. Nhưng mà nó dễ thương. Wow, cũng có độ chậm tăng, nhưng mà không chậm tăng, chỉ một chút thôi. Ồ, đây này mọi người, bị lỗi rồi. Trời ơi, 200.000 lận đấy. Bé này rất là mát luôn. Thế mà làm mình rất là thất vọng. Mình sẽ cho đây bao bì. Cực kỳ thất vọng luôn. Cái shop này hình như là ở trên Facebook á, là shop Squishy. Đó, ở đây có rất là nhiều mẫu cho các bạn chọn. Nhưng mà mình cảm thấy rất là thất vọng với bé kem này. Nó không hề chậm tăng này. Nó không hề chậm tăng luôn đó mọi người. Kem mình thấy là hai bé này vẫn là làm mình hài lòng nhất. Bé này thì là mình hơi thất vọng. Hơi thất vọng với bé này. Tiếp theo là Mochi. Mochi. Nếu mà các bạn mua 3 bé này ấy, thì được tặng một bé Mochi. Đây. Mochi. Đây. Mochi gấu hay mèo vậy ta? Ồ, Mochi này rất là đã tay. Mát lắm. Nó mát lắm nha. Nhưng mochi này á, mình không dám sờ vào, mình sợ nó bị ung thư tay. Cái mochi này như người ta đang nói là nếu chơi là nó bị ung thư. Nhưng mà mình vẫn thích chơi nó trong bọc, rất là mát tay luôn. Cái hộp rất là dễ thương nè. Cái mochi này là được tặng nha. Mua 3 em Squishy được tặng một cái bé mochi. Mình không biết đâu nhưng mà anh mình bảo thế. Mua 3 bé này. Giá rất là rẻ. Rất là rẻ nha. Mình sẽ cho mochi vào trong đây. Ok. Và cái mà mình thích nhất vẫn là hai bé này. Rất là chậm tăng. Bé này thì là mình cực kỳ thất vọng. Đã bị lỗi ở trên này lại còn mùi nữa. Khá là không thích. Hắc và không chậm tăng. Khá là nhiều khuyết điểm. Nhưng mà để cái ưu điểm đẹp nhất đó chính là xinh, dễ thương. Rồi. Và video mình đến đây là hết rồi. Nếu bạn thích video này cho mình một like, share và subscribe trên kênh của mình nhé. Bye bye.